Xin chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Đây là đề xuất của một bạn trên kênh đã gửi cho Ni và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là các bạn sẽ thích mẫu móc này. Ni cảm ơn các bạn đã yêu thương, like, tương tác và đăng ký kênh của Ni nha. Ni chúc các bạn có một sản phẩm đẹp. Chúc bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc và bình an nha. Đây là loại len mà Ni đã sử dụng để móc bé cuốn này. Loại len này có kích cỡ là 2mm. Các bạn xài loại len nào cũng được nha bạn, móc loại len tùy thích của các bạn nha. Chiều cao tính từ chân này cho tới tai nha, tính từ chân cho tới tai là 11,5 cm và chiều dài này tính từ chân trước này cho tới chân sau này là 6 cm. Đầu tiên mình có một vòng tròn ma thuật 5 mũi móc đơn. Mình móc lên một mũi xích này, mũi móc đơn thứ nhất, mũi móc đơn thứ hai, 3, 4, 5. Đây đã móc xong 5 mũi móc đơn. Để khép kín vòng tròn này lại, mình kéo cái sợi, mình rút cái sợi dây ngắn này nè để mình khép kín cái vòng tròn này. Để kết thúc hàng thứ nhất, mình đi một mũi chượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ nhất. Để cái mũi chườm của mình nó nhỏ, mình kéo căng cái sợi len này thì mũi chườm của mình nó sẽ nhỏ. Xong hàng thứ nhất. Hàng thứ hai mình có 5 mũi tăng. Mũi tăng là móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc. Để bắt đầu hàng thứ hai, mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Để mũi xích của mình nó nhỏ, mình cũng kéo căng cái sợi len nè thì mũi xích của mình nó sẽ nhỏ. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chượt, móc một mũi tăng. Mình sử dụng cái sợi len này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Đâm kim nè đúng vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chượt, móc một mũi tăng. Mũi tăng là mình có 2 mũi móc đơn cùng một chân móc, một mũi móc đơn nè. Mũi móc đơn thứ hai mình cũng đâm kim vào đúng cái chân mũi của mũi móc đơn thứ nhất. Mình đã có một mũi tăng. Hàng thứ hai này có 5 mũi tăng thì Ni đã có một mũi tăng rồi, và bây giờ Ni sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa. Mũi tăng thứ hai nè, Ni đã móc xong 5 mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ hai, mình móc một mũi chượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ hai. Mũi đầu tiên đây, mình móc
Một mũi chược nhỏ xíu, kéo căng cái sợi len thì mũi chược của mình nó sẽ nhỏ. Xong hàng số 2. Hàng số 3, số 4 mỗi hàng có 10 mũi móc đơn. Để bắt đầu hàng số 3, mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn. Và các chân còn lại đều là mũi đơn. Mình đã móc xong 10 mũi móc đơn của hàng số 3. Để kết thúc hàng số 3, mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Kết thúc mỗi hàng mình đều móc một mũi chược nha. Và bắt đầu mỗi hàng mình cũng móc một mũi xích. Hàng thứ tư mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn. 1 2 Kết thúc hàng thứ tư cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 5 mình có một cụm 3 mũi đơn và một mũi giảm được lặp lại 2 lần. Để bắt đầu hàng số 5 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn. Và mũi bên cạnh cũng là mũi đơn. 2 3 Mình đã có 3 mũi móc đơn. Và tiếp theo là có một mũi giảm. Mũi giảm là mình móc 2 mũi móc đơn giảm còn 1. Ba mũi móc đơn và một mũi giảm được lặp lại 2 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại một lần nữa. 3 mũi móc đơn và một mũi giảm. Khi mà móc mũi giảm thì mình kéo căng căng cái sợi len nha, thì cái mũi giảm của mình nó sẽ không bị hở. Mình kéo căng nè để cái mũi giảm của mình nó không có bị hở, nó không có bị rộng. Để kết thúc hàng số 5 mình cũng móc một mũi chược vào mũi móc đầu tiên của hàng. Hàng số 6 mình có một cụm 2 mũi đơn và một mũi giảm cũng lặp lại 2 lần. Để bắt đầu hàng số 6 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn và mũi bên cạnh cũng là một mũi đơn. Mình đã có 2 mũi đơn và tiếp theo là có một mũi giảm. 2 đơn và một giảm này được lặp lại 2 lần. Mình đã có một lần rồi và bây giờ mình lặp lại lần thứ hai. Kết thúc hàng số 6 mình cũng
Móc một mũi chược vào mũi đầu tiên của hàng. Mình sẽ nhồi một tí xíu bông thôi nha, một tí xíu bông để cho cái đầu chỗ này nó hơi phồng phồng thôi nha, một xíu bông thôi. Mình đẩy hết bông nó ra đầu này nè, để cho cái chỗ này nó hơi phồng phồng. Và cái sợi chỉ này nè, mình giấu nó vào trong. Cái sợi dây đánh dấu này lát nữa mình rút ra nha. Mình mới vừa móc cái cẳng chân chỗ này rồi. Bây giờ mình móc tới phần này nha. Hàng thứ nhất mình có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Đầu tiên là lên một mũi xích nè, và móc 6 mũi móc đơn vào cái vòng tròn này. 1 2 3 4 5 6. Mình rút cái sợi dây ngắn này nè để khép kín vòng tròn lại. Để kết thúc hàng thứ nhất, móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên. Mình kéo căng cái sợi chỉ nè thì cái mũi chược của mình nó sẽ nhỏ. Xong hàng thứ nhất, hàng thứ hai có 6 mũi tăng. Để bắt đầu hàng số 2, mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi tăng ở đây. Đi sử dụng cái sợi len này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Mũi tăng là mình móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc. Ni đã có một mũi tăng rồi và Ni tiếp tục lặp lại thêm 5 lần nữa. Kết thúc hàng số 2, mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 3 mình có một cụm, một đơn và một tăng lặp lại 6 lần. Để bắt đầu hàng số 3 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 3. Đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn. Và mũi bên cạnh, một mũi tăng. Một đơn và một tăng này được lặp lại 6 lần, Ni đã có một lần rồi và bây giờ Ni sẽ lặp lại 5 lần nữa.
Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng nha. Hàng số 4 mình có một cụm 2 đơn và một tăng được lặp lại 6 lần. Để bắt đầu hàng số 4 mình cũng móc một mũi chược, mình cũng móc một mũi xích. Mũi đầu tiên của hàng mình cũng đâm kim vào đúng mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi đơn. Chân bên cạnh mũi đơn thứ hai, mình đã có 2 mũi đơn và tiếp theo mình có một mũi tăng. Mình có cụm này 2 mũi đơn nè và một mũi tăng nè, được lặp lại 6 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 5 mình có một cụm 3 đơn và một tăng lặp lại 6 lần. Để bắt đầu hàng số 5 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi đơn, chân bên cạnh mũi đơn thứ hai và thứ ba. Ni đã có 3 mũi đơn và tiếp theo là mình có một mũi tăng. Mình có một cụm 3 mũi đơn nè và một mũi tăng, được lặp lại 6 lần. Ni đã có một lần rồi và mình sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 6 mình có một cụm 3 đơn và một giảm lặp lại 6 lần. Để bắt đầu hàng số 6 móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim đục đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn, mũi bên cạnh mũi đơn thứ hai, 3. Đây đã có 3 mũi đơn và tiếp theo là mình có một mũi giảm. 3 mũi đơn và một mũi giảm này được lặp lại 6 lần. Mình đã có một lần rồi và mình sẽ lặp lại thêm 3 lần, 5 lần nữa. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 7, để bắt đầu hàng số 7 mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn, chân bên cạnh mũi bên cạnh mũi đơn thứ hai, 3, 4. Đây đã có 4 mũi đơn và tiếp theo mình có một cụm một đơn, một giảm, một đơn lặp lại 4 lần. Một đơn nè, một mũi giảm nè, một mũi đơn nè. Cái cụm này một đơn nè, một giảm, một đơn được lặp lại 4 lần. Mình đã có một lần rồi và mình sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa. Mình đã móc xong cụm một đơn, một giảm, một đơn lặp lại 4 lần. Tiếp theo là mình có 4 mũi móc đơn. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 8. Để bắt đầu hàng số 8 mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn và các mũi khâu bên cạnh mũi đơn thứ hai, 3, 4, 5, 6. Đây đã có 6 mũi đơn và tiếp theo là mình có 4 mũi giảm.
một nè, kéo căng cái sợi len nha, để cái mũi giảm của mình nó không có bị rộng á. Đây đã móc xong 4 mũi giảm và tiếp theo là mình có 6 mũi móc đơn. Để kết thúc hàng số 8 mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 9 là mình sẽ bỏ cái cẳng chân này vào nha. Để bắt đầu hàng số 9 mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai, 3, 4, 5. Đi đã có 5 mũi đơn. Và tiếp theo là mình có một mũi giảm. Và 3 mũi tiếp theo này, 1, 2, 3 này, mình sẽ gắn cái cẳng chân này vào. Mình sẽ móc 3 mũi móc đơn ở trên cái cẳng chân này. Cẳng chân này có 6 mũi, mình chỉ móc 3 mũi thôi nha, mình chừa lại 3 mũi. Một, hai, ba. Mình chỉ móc 3 mũi thôi nha. Ở trên cái chân này nè vẫn còn, ở trên cái bàn chân này nè vẫn còn 3 mũi nha. Tiếp theo là mình có một mũi giảm. Và 4 mũi đơn. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng số 10 cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn chân mũi bên cạnh, mũi đơn thứ hai, 3. Mình đã có 3 mũi đơn. Tiếp theo là mình có một mũi giảm và một mũi đơn. Cái cẳng chân này nè, cái này nè, vừa nãy mình mới chỉ móc 3 mũi thôi, ở trên đây vẫn còn 3 mũi nha. Ở trên đây vẫn còn 3 mũi nè. Bây giờ mình móc 3 mũi móc đơn ở đây nha, ở phần cái cẳng chân nè. Và tiếp theo là mình có một mũi giảm và và 3 mũi móc đơn.
Ở trong đây mình cũng nhồi một ít bông thôi nha. Mình chỉ nhồi một ít bông, mình để cho nó dẹp nha. Mình để cho nó dẹp nè. Mình không có nhồi vòng tròn lên đâu nha. Mình nhồi cho nó dẹp dẹp thôi nha, mình không có để cho nó căng tròn nha. Tại đây là cái đùi á. Còn cái sợi dây này thì mình giấu nó vào trong đây. Hàng thứ nhất đầu tiên mình có 6 mũi xích. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Mũi đầu tiên đâm kim vào mũi xích thứ hai. Mũi xích thứ nhất mình bỏ qua, đâm kim vào mũi xích thứ hai, móc một mũi đơn cạnh bên cạnh này, mũi đơn thứ hai, ba, bốn. Đây đã có 4 mũi đơn. Tiếp theo ở cái cạnh này mình có 3 mũi móc đơn cùng một chân. Một nè, hai, ba. 3 mũi móc đơn cùng một chân. Ở các cạnh đối diện đây mình móc 3 mũi đơn và 1 mũi tăng. Ở các cạnh đối diện này một, hai, ba, và cạnh cuối cùng là 1 mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ nhất, móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Xong hàng thứ nhất, hàng thứ hai, để bắt đầu hàng thứ hai mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng thứ hai đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi tăng. Nên sử dụng sợi len này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha.
Ni đã có một mũi tăng. Tiếp theo là mình có 3 mũi móc đơn. Và tiếp theo là 3 mũi tăng. Tiếp theo có 3 mũi đơn. Và 2 mũi móc tăng. Để kết thúc hàng thứ hai, móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Xong hàng số 2. Hàng số 3, để bắt đầu hàng số 3, mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn. Mũi bên cạnh, một mũi tăng. Tiếp theo là mình kết hợp với màu len, màu đen. 4 mũi tiếp theo là mình móc màu đen. Ni kéo theo cái sợi len màu trắng qua để lát nữa mình chuẩn bị đổi màu. Bốn, Ni đã có 4 mũi đơn màu đen. Bây giờ mình có một mũi tăng màu trắng. Và tiếp theo mình có một cụm một đơn một tăng lặp lại 2 lần. Một mũi đơn nè, một mũi tăng nè, và một lần nữa một mũi đơn, một mũi tăng. Tiếp theo là mình có 3 mũi đơn. 1 2 3 và cụm một đơn một tăng lặp lại 2 lần. Một đơn nè, một tăng và một lần nữa một đơn, một tăng. Để kết thúc hàng số 3, móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 4, để bắt đầu hàng số 4, móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 4, đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi móc đơn,
Mũi bên cạnh cũng là một mũi móc đơn. Tiếp theo là mình có một mũi tăng, đi kéo cái sợi len màu đen qua để chuẩn bị đổi màu. Tiếp theo mình có 5 mũi đơn màu đen. 1 2 3. Ni kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. 4 5. Một mũi móc, một mũi tăng. Tiếp theo mình có một cụm 2 đơn 1 tăng lặp lại 2 lần. 1 đơn, 2 đơn và một mũi tăng. Một lần rồi và bây giờ mình lặp lại một lần nữa. Tiếp theo mình có 3 mũi đơn. Và mình có một cụm 2 đơn 1 tăng lặp lại 2 lần. Một lần và lặp lại một lần nữa. Để kết thúc hàng số 4, mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 5. Để bắt đầu hàng số 5, mình móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn. Mũi bên cạnh cũng là mũi đơn 2. Ni kéo theo sợi len màu đen qua để chuẩn bị đổi màu. 3 4. Mình có 4 mũi đơn màu trắng. Và tiếp theo là mình có 5 mũi đơn màu đen. 1 nè, 2 3. Này mình đã móc được 3 mũi đơn rồi, và cái mũi đơn thứ tư của cái len màu đen nè, Ni đánh dấu cái sợi len này vào để lát nữa mình nhớ cái chỗ cái chỗ sợi chỉ này mình sẽ gắn mắt. Ni kéo theo sợi len màu trắng qua này để chuẩn bị đổi màu. 5 mũi đơn màu đen, mà trong đó là có mũi thứ tư là mình gắn sợi chỉ vào nè, để lát nữa mình biết cái chỗ này nè là sẽ là mình gắn mắt vào ở đây. Mũi đơn tiếp theo là Ni sẽ đánh dấu bằng một sợi len ở đây để Ni nhớ lát nữa cái chỗ này mình sẽ gắn mắt vào. Hai cái sợi len này mình sẽ gắn con mắt vào nha. Để kết thúc hàng số 5, mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng số 8, mình đi lên, mình móc một mũi xích. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái
mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi đơn và các mũi bên cạnh 2, 3, 4, 5. Ni đã móc xong 18 mũi móc đơn. Tiếp theo mình có 6 mũi nửa kép. 1, 2, 3, 4, 5, 6 và có 24 mũi móc đơn tiếp theo. Các bạn cứ lặp lại cho đến hết hàng số 11 nha. Hàng số 12. Bắt đầu hàng số 12 cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 12 mình cũng đâm kim đúng vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai, 3, 4, 5, 6. Ni đã có 6 mũi đơn. Tiếp theo mình có một cụm một đơn một giảm lặp lại 11 lần. Một đơn nè, một giảm nè. Cái cụm này một mũi đơn và một mũi giảm này được lặp lại 11 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp thêm 10 lần nữa. Và tiếp theo là mình có 9 mũi đơn. Các bạn cứ làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Ni đã móc xong hàng số 15. Khi mà móc á, nhớ là mình móc tới cái mũi giảm á, thì mình kéo căng cái sợi chỉ lên nha, để cái mũi giảm của mình nó không có bị hở. Hàng số 16. Ni đã móc xong 8 mũi đơn. Tiếp theo là mình có một mũi giảm 3, là mình móc 3 mũi móc đơn chụp lại còn một. Một nè, kéo căng sợi chỉ nha. 2 nè. 3 nè. 3 mũi móc đơn này mình giảm còn một. Và tiếp theo mình có 14 mũi móc đơn. Các bạn cứ làm theo công thức đi để trên màn hình nha. Tám mi. Mình gắn con mắt vô ngay cái sợi chỉ mà mình đánh dấu này nha.
Để bắt đầu hàng 27 mình cũng móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt, móc một mũi đơn, chân bên cạnh mũi đơn thứ hai, 3, 4, 5, 6. Ni đã móc xong 6 mũi đơn. Tiếp theo mình móc lên 5 mũi xích. 1, 2, 3, 4, 5. Bỏ qua 5 mũi. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Đâm kim vào mũi thứ 6. Móc liên tiếp 7 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mũi móc đơn. Tiếp theo mình móc lên 5 mũi xích. 1, 2, 3, 4, 5. Bỏ qua 5 mũi. 1, 2, 3, 4, 5. Đâm kim vào mũi thứ 6. Móc liên tiếp 13 mũi. 1 rồi. 2, kết thúc hàng số 27 cũng móc một mũi trượt vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 28 mình có 36 mũi móc đơn. Mình móc xong 6 mũi đơn rồi nè. Tới đây là mình gặp cái dây xích, mình sẽ móc 5 mũi đơn ở trên sợi dây xích này. Và tiếp tục là 7 mũi móc đơn. Và tới đây mình cũng gặp sợi xích nè. Và mình cũng móc 5 mũi móc đơn trên sợi xích. Và tiếp theo mình có 13 mũi đơn. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi trượt
vào mũi đầu tiên của hàng. Tiếp theo các bạn cứ làm theo công thức Ly để trên màn hình nha. Ly đã móc xong hàng số 36. Bắt đầu hàng số 37, mình gắn 2 cái đuôi vào nha. Mình sẽ móc 5 mũi đơn ở trên cái đuôi này nha. Và tiếp theo mình có 8 mũi đơn ở đây. Tiếp theo mình sẽ gắn cái đuôi số 2 này vào. Và tiếp theo là có 4 mũi đơn ở đây. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 38.
Ở trên cái đùi thứ nhất này vừa nãy mình mới móc 5 mũi thôi. Bây giờ trên trên cái đùi này vẫn còn 7 mũi ở đây. Bây giờ mình móc 7 mũi ở trên cái đùi thứ nhất này. Tiếp tục mình cũng có 8 mũi ở đây. Ở trên cái đùi số 2 này, mình cũng vẫn còn 7 mũi ở đây. Bây giờ mình móc 7 mũi móc đơn ở trên cái đùi số 2 này. Và tiếp tục 4 mũi móc ở đây. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Kết thúc hàng 40 Ni không mắc mũi chược ở đây nha, để Ni sử dụng kim. Mũi đầu tiên của hàng. Cạnh trong mũi cuối cùng của hàng. Mình lấy cạnh ngoài nha. Bỏ một cạnh nè. Bỏ một cạnh, lấy một cạnh. Bỏ một cạnh, lấy một cạnh.
Cái đuôi này nè, mình thấy nó bè bè ra dày cũng được, mà bạn không có thích nó bè ra như vậy, mà bạn muốn nó sát vô phần cơ thể á, thì khâu cho nó một mũi khâu ở đây nha. Lấy kim á, khâu cho nó một mũi khâu ở đây nè, là nó sẽ sát vô. Bạn khâu cho nó một mũi khâu thôi là nó sẽ sát nè, nếu mà bạn muốn sát nha, còn nếu mà không thì để bè bè ra như vậy cũng được. Bây giờ mình móc cái chân phía trước này nha. Ở đây nè, từ đây tới đây nha, là có 5 mũi. Ở đây là mình móc một mũi, từ đây tới đây là 5 mũi, và góc này mình cũng móc một mũi nha. Một, hai, ba, bốn, năm nè. Đầu tiên là mình móc một mũi xích. Mũi đầu tiên là mình đâm kim đúng vào cái mũi mà mình mới vừa kéo sợi len lên á. Một nè. Mình kẹp luôn cái sợi dây này luôn nha, để cho nó không bị tuột á. Hai. Đây đã móc xong 5 mũi đơn ở đây. Bây giờ ở ngay cái góc này nè, mình có một mũi ở đây nha, mình có một mũi ở góc này, mình có 5 mũi ở đây. Mình có 5 mũi ở đây nha. Nên đã móc xong 5 mũi ở đây. Cái góc ngay đây này, mình có một mũi nha.
Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược vào mũi đầu tiên của hàng. Các hàng tiếp theo các bạn cứ móc theo công thức Ni để trên màn hình nha. Hàng số 2 này, để bắt đầu hàng số 2 mình móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi đơn. Các mũi còn lại là đều là mũi đơn hết nha. Các hàng còn lại thì các bạn cứ móc theo công thức Ni để trên màn hình nha. Ni đã móc xong 5 mũi đơn. Một cái chân móc nè là nó có hai cạnh. Cạnh trước và cạnh sau. Thì đối với 5 mũi tiếp theo thì mình chỉ móc vào 5 cạnh trước thôi. Tiếp theo là mình có 5 mũi tăng chỉ móc vào cạnh trước. Mình chỉ móc vào cạnh trước thôi nha. Để kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng tiếp theo mình có 15 mũi móc đơn. Các bạn cứ làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Kết thúc hàng Ni không móc mũi chược nha, để Ni sử dụng kim. Mũi đầu tiên của hàng, cạnh trong mũi cuối của hàng.
Mình cũng chỉ lấy cạnh ngoài thôi. Cái, chân bên này mình cũng làm tương tự nha. Từ đây tới đây, từ đây tới đây nè là mình có 5 mũi móc đơn, ở góc này 1 mũi, từ đây tới đây 5 mũi và góc này 1 mũi. Hàng số 8 nè, mình canh cái ở giữa hàng số 8 để mình theo cái mũi nha. Hàng số 8 đây, mình canh ở giữa nè, mình canh ở giữa nha. Mình canh ở giữa nè. Hàng số 8.
Nếu mà sợi chỉ màu đen ở đây mà không đủ để mình may cái mũi á, thì lấy thêm một sợi chỉ nữa vô may cho đủ nha. Một, hai, ba, giữa 3 và 4. Giữa 6 và 7. Giữa 4 và 5. 1, 2, 3, 4, 5. Giữa 4 và 5. Mình lặp lại lần thứ hai giống như vậy nữa nha. Mình lặp lại lần thứ hai để kiếm hết mấy cái phần màu đen này.
Cái chỗ dưới đây nó hơi bị hõm hõm nè, bây giờ mình khâu thêm một đường ở dưới đây cho nó đầy đầy chỗ này, với lại một đường ở đây cho nó đầy chỗ này nha. Tại vì cái sợi len của Ni nó hết rồi, cho nên là Ni lấy một sợi mới. Còn nếu mà len của bạn còn thì bạn tiếp tục bạn lấy sợi len còn lại, còn tiếp tục nha. Tại cái này là Ni là hết len rồi, cho nên là Ni lấy len mới. Mình cho nó đầy cái chỗ này nè, chỗ này nó đầy nè. Ở dưới đây mình cũng làm đầy luôn. Cái con mắt bên này thì mình làm len màu đen nha. Giữa 3 và 4, giữa 4 và 5, giữa 6 và 7, mười, giữa 10 và 11, giữa hàng 10 và 11, giữa 9 và 10,
Ni đã móc xong 2 hàng. Bây giờ qua hàng số 3. Để bắt đầu hàng số 3 móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn, mũi bên cạnh. Mũi đơn thứ hai, 3, 4. Ni đã có 4 mũi đơn màu trắng. Bây giờ Ni sẽ tiếp tục, Ni sẽ có 3 mũi đơn tiếp theo là màu hồng. Ni kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Và có một mũi đơn màu trắng. Để kết thúc hàng số 3, móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 4. Để bắt đầu hàng số 4, mình lên 2 mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 4 đâm kim. Mũi đầu tiên của hàng số 4 là một mũi nửa kép. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi nửa kép. Mũi bên cạnh một mũi nửa kép tăng. Tiếp theo mình có một mũi đơn và một mũi tăng. Đi kéo theo sợi len màu hồng qua để chuẩn bị đổi màu. Với len màu hồng này thì mình có 2 mũi đơn và một mũi tăng. Tiếp theo mình có một mũi nửa kép. Đi kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Một mũi nửa kép tăng. Để kết thúc hàng số 4, móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 5. Để bắt đầu hàng số 5, móc lên 2 mũi xích nhỏ xíu. Đối với cái tay này thì bắt đầu mỗi hàng là mình móc lên 2 mũi xích nha. Mũi đầu tiên, đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi nửa kép. Mũi bên cạnh mũi nửa kép. Tiếp theo có một mũi nửa kép tăng. Tiếp theo mình có 2 mũi đơn và một mũi tăng. Nên kéo sợi len màu hồng qua để chuẩn bị đổi màu. Tiếp theo mình có 2 mũi đơn và một mũi tăng. Và 2 mũi nửa kép, một mũi nửa kép tăng. Đi kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu nha.
Kết thúc hàng cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Bắt đầu hàng số 6 cũng móc lên 2 mũi xích nhỏ xíu. Các bạn có làm theo công thức đi để trên màn hình nha. Bắt đầu mỗi hàng mình đi lên 2 mũi xích. Hàng số 8 mình có 3 mũi nửa kép và 1 mũi nửa kép giảm. Để bắt đầu hàng số 8 móc lên 2 mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình vừa móc mũi chưa. Móc một mũi nửa kép. Mũi bên cạnh, mũi nửa kép thứ hai. 3. Đây đã có 3 mũi nửa kép. Tiếp theo mình có một mũi nửa kép giảm. Và tiếp theo là có 3 mũi đơn và một mũi giảm. Lên màu hồng mình có 3 mũi đơn, một mũi giảm và 3 mũi nửa kép. Ni kéo theo sợi lên màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Và một mũi nửa kép giảm. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Ni đã móc xong 3 hàng rồi, bây giờ qua hàng thứ tư. Để bắt đầu hàng thì Ni móc lên một mũi xích. Mũi đầu tiên Ni cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chưa. Móc một mũi đơn, chân bên cạnh là một mũi tăng. Tiếp theo là có một mũi nửa kép và một mũi tăng nửa kép. Ni kéo sợi len màu hồng qua để chuẩn bị đổi màu. Tiếp theo là có một mũi nửa kép len màu hồng, một mũi tăng nửa kép, một mũi đơn, một mũi một mũi tăng. Đi kéo sợi len màu đen qua để chuẩn bị đổi màu. Để kết thúc hàng thì cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Bắt đầu một hàng mới thì Ni móc một mũi xích. Bắt đầu mỗi hàng thì móc một mũi xích nha. Các bạn cứ làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Khi mình cắn mình để cho nó cong cong lại nha. Mình để cho nó cong cong này.